Lâm sinh thánh chúa, mặt sáng tựa chớp răng, vung tay nâng vạc đá, quét sạch bóng xâm lăng. Giang hồ thênh thang chân đạp đất đường Lâm địa linh, mắt sáng như chớp nhìn thấu dã tâm quân bạo tàn. Sức cử đinh vạn quân kinh hai, vạc đá nâng nhẹ tựa tơ vương, trái tim mang chung nghĩa nợ nước thề trả trên đầu gương. Chí lớn bao la gom tù hào kiệt khắp bốn phương, dưới cờ dương công luyện rèn sắt thép sức tối cương. Hận kẻ phản đồ dẫn giặc giày xéo mảnh đất trao, ngài đứng lên gọi sóng cuộn trào đỏ rực dòng sông. Rừng ra dâng thô gót nhọn lòng căm thù biết sắc, dưới đây sông sâu trận đô im lìm chờ giờ ngắt. Thủy triều lên che giấu tư môn chờ quân giặc tới, trời Nam đây không phải nơi lũ sói phương Bắc sông trời. Kia Hoàng Tháo ngạo mạn thuyền quyên dàn trận thế, đâu biết ngầm sâu bước chân đã chạm quỹ môn quan. Lệnh truyền ra dù địch vào sâu chờ con nước xuống, vận nước nghìn năm dồn cả vào đường gươm thiên tướng. Bạch đằng giang sông gầm lên tiếng gọi tự do, cọc nhọn nhô lên đâm nát cuồng vòng lũ giặc trò. Thuyền rồng vỡ tan máu nhuộm đen dòng nước xiết, Ngô Vương vùng gươm viết tiếp trang sử vàng bất diệt. 1000 năm ách xiềng xích nay đã vỡ tan, mở lối độc lập rạng rỡ trời Nam ánh hào quang. Cò loa vang vọng tiếng khánh tiết mừng vua xưng vương, vì tổ trung hưng lưu danh thiên cổ vạn dặm trường. Chuyện người anh hùng năm ấy, cọc gỗ vẫn còn minh chứng một thời oanh liệt vây. Khép lại đêm dài bình minh dạng người trên sông núi, Ngô Quyền tên ngài tạc vào đá núi chẳng hề nguôi. Bạn có biết có một người đàn ông chỉ trong vòng chưa đầy 1 năm đã làm được điều mà cả dân tộc phải chờ đợi trong suốt hơn 1000 năm, không phải bằng may mắn mà là một cái đầu lạnh, một trái tim nóng và một kế hoạch điên rồ đến mức thiên tài. Chào các bạn, mình là Khanh, một Project Manager. Hôm nay chúng ta sẽ nói về Ngô Quyền, vị vua kết thúc hơn 1000 năm Bắc thuộc. Chúng ta sẽ cùng mổ xẻ chiến thắng quân sự huyền thoại của ông dưới góc nhìn của quản trị doanh nghiệp hiện đại. Bởi vì thành thật mà nói, những bài học này chính xác là những gì bạn cần nếu như bạn đang muốn thoát khỏi sự lệ thuộc và hoàn toàn làm chủ thị trường của riêng mình. Chúng ta bắt đầu thế nào? Năm 938, Việt Nam
lúc đó còn gọi là tỉnh Hải Quân, ở trong một tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Cha vợ của Ngô Quyền là Dương Đình Nghệ vừa bị tên phản thần Kiều Công Tuyển áp sát, và tên này còn tự thưởng cho mình bằng cách rước cả đội quân Nam Hán từ phương Bắc về để giữ ghế. Ngô Quyền lúc này có hai sự lựa chọn: một là im lặng chịu đựng và sống sót, hai là đứng lên, lật ngược thế cờ và viết lại lịch sử. Và như bạn biết đó, ông đã chọn cái thứ hai. Và đây là cách mà ông đã làm được điều đó, theo kiểu mà ngay cả các trường kinh doanh hiện đại cũng phải gật gù. Bài học thứ nhất: đừng đánh theo luật của đối thủ, hãy đặt ra luật chơi cho mình. Quân Nam Hán có gì? Thuyền đông, quân to, vũ khí xịn, kinh nghiệm chiến trận. Nếu Ngô Quyền đem quân ra đánh trực diện giữa sông thì ông sẽ thua 100%, và ông biết điều đó. Nhưng ông không đánh theo luật của họ. Ông thiết kế lại sân chơi cho mình. Hàng ngàn cây cọc gỗ bạch sắc nhọn cắm ngầm dưới lòng sông Bạch Đằng. Thủy triều lên, nhử địch vào, thủy triều rút, cọc nhô lên, thuyền vỡ, quân Nam Hán tan tác. Thiên tài ở chỗ không phải ông mạnh hơn, mà là ông đã chọn được chiến trường có lợi cho mình. Các nhà lãnh đạo trước đó thường chọn cách đánh tiêu hao hoặc giữ thành trì, dẫn đến việc quân Nam Hán vốn đông và mạnh hơn bao vây, bóp nghẹt. Ngô Quyền đã không chọn cách đánh tử thủ. Ông chọn cách chủ động tiêu diệt sinh lực địch ngay tại cửa ngõ của đất nước. Trận địa cọc ngầm chính là một sáng tạo vô tiền khoáng hậu vào lúc bấy giờ. Ông không chỉ đánh bằng gươm giáo, ông đánh bằng toán học và thiên văn học, và cái tính toán sự lên xuống của thủy triều. Điều này đã làm tê liệt hoàn toàn ưu thế về tàu to và quân đông của quân Nam Hán. Nếu chỉ xét về yếu tố kỹ thuật thuần túy, đóng cọc xuống nước, ông có thể đã kế thừa kinh nghiệm từ dân gian. Người dân chài dùng cọc để bẫy cá, hoặc các hào trưởng đã dùng cọc để bảo vệ vùng đất ven sông. Nhưng nếu xét về nghệ thuật quân sự thì Ngô Quyền chính là cha đẻ của chiến thuật trận địa cọc ngầm linh hoạt. Sự khác biệt nằm ở 3 điểm độc đáo. Thứ nhất, sử dụng thủy triều như một vũ khí chủ động. Trước đó, người ta coi thủy triều như là một yếu tố tự nhiên. Ngô Quyền đã biến thủy triều thành một cơ chế kích hoạt. Ông đã tính toán chính xác để biến con sông từ lộ thành ngầm, từ an toàn thành một tử địa. Thứ hai, kỹ thuật bịch sắt. Việc bịch sắt vào đầu cọc là một cải tiến quan trọng. Nó biến một khúc gỗ bình thường thành một mũi tên khổng lồ có khả năng đâm thủng những chiến hạm lớn nhất của quân Nam Hán. Thứ ba, sự phối hợp giữa nhử và đánh. Đây chính là chìa khóa. Nếu chỉ có cọc mà không nhử được địch vào đúng lúc thủy triều xuống, hoặc không có quân mai phục ở hai bên bờ để ép địch phải tháo chạy vào đúng vị trí cọc, thì chiến thuật này sẽ thất bại. Trong quản trị hiện đại, chúng ta gọi đây là innovation by integration, sáng tạo bằng cách tích hợp. Ngô Quyền không nhất thiết phải chế tạo ra cọc hay phát minh ra thủy triều. Ông thành công nhờ kết hợp những thứ có sẵn: gỗ, sắt, dòng nước, sự ngạo mạn của đối thủ, và một quy trình hoàn hảo để tạo ra một kết quả đột phá. Đây chính là tư duy của một nhà lãnh đạo xuất chúng. Không cần phát minh ra bánh xe, nhưng biết cách làm cho bánh xe chạy nhanh hơn theo đúng cái con đường mà mình đã chọn. Nghe có quen không? Bạn là một freelancer nhỏ, cạnh tranh với một công ty lớn. Bạn không thể thắng về ngân sách, nhân sự hay thương hiệu, nhưng bạn có thể thắng bằng tốc độ phản hồi, sự linh hoạt hay cái chạm cá nhân, điều mà các công ty lớn không làm được. Bài học thứ hai, timing là tất cả. Đánh đúng lúc còn quan trọng hơn là đánh giỏi. Chi tiết thiên tài nhất mà mình thấy trong trận Bạch Đằng không phải là cái cọc, mà là dòng nước. Ngô Quyền không phải cắm cọc xong là đánh liền. Ông chờ thủy triều lên để cọc chìm xuống, địch tự tin tiến vào, rồi mới lui. Rồi khi thủy triều rút, đúng vào thời điểm đó, mới tổng tấn công. Sai một con nước, mọi thứ sẽ đổ sông đổ biển. Bạn có biết có bao nhiêu người có ý tưởng hay nhưng lại ra đời sai thời điểm không? Ví dụ như một người bán khẩu trang vào năm 2018 thì ế, nhưng đến năm 2020 thì lại cháy hàng. Hay một startup gửi vốn nhà đầu tư vào đúng lúc thị trường đang sụp đổ, không ai đầu tư cả. Ngô Quyền dạy chúng ta rằng chuẩn bị sẵn sàng nhưng phải có kiên nhẫn chờ đợi đúng thời cơ. Người giỏi không chỉ biết phải làm gì, họ biết khi nào nên làm. Bài học thứ ba, sau khi thắng phải biết say. Tự chủ không chỉ là đích đến mà là điểm khởi đầu. Đây là bài học có lẽ ít người nhắc đến nhất, nhưng mình thấy lại là quan trọng nhất. Sau khi đánh thắng quân Nam Hán, Ngô Quyền không hề nghỉ ngơi trên chiến thắng. Ông xưng vương, dời đô về Cổ Loa, thiết lập triều đình, xây dựng bộ máy cai trị. Ông hiểu một điều, phá vỡ sự lệ thuộc có thể chỉ mất một trận đánh, nhưng xây nền tự chủ thật sự thì cần cả đời.
Đáng buồn là ông mất sớm, năm 47 tuổi. Và vì không có người thừa kế đủ tầm, đất nước lại rơi vào loạn 12 sứ quân ngay sau đó. Dù thời gian trị vì ngắn ngủi, ông đã chứng minh một cách đanh thép rằng người Việt có đủ khả năng tự quản lý và vận hành quốc gia một cách chuyên nghiệp và bài bản. Bạn vừa thoát khỏi công việc mình ghét, khởi nghiệp một mình, tự do rồi. Xong rồi sao? Rất nhiều người phát xít thành công, nhưng lại tự cô lập mình trong cái tự do đó. Không hệ thống, không cộng đồng, không đội ngũ. Họ làm một mình đến kiệt sức. Tự chủ thực sự không phải là một mình làm tất cả. Tự chủ là bạn quyết định cuộc chơi, và người chơi cùng bạn, bạn tự chọn. Thành công của Ngô Quyền đã chứng minh rằng nguồn lực mạnh không bằng chiến lược đúng, và một chiến lược đúng không bằng định vị đúng. Những người đi trước có lòng yêu nước, nhưng ở Ngô Quyền chúng ta thấy có trí tuệ chiến lược và bản lĩnh chính trị để hoàn toàn cắt đứt sợi dây xích về tư duy lệ thuộc. Ok, nhanh thôi, 3 bài học từ Ngô Quyền cho người muốn làm chủ cuộc chơi. Thứ nhất, đừng đánh trên sân của đối thủ. Hãy thiết kế lại cuộc chơi theo thế mạnh của bạn. Thứ hai, chuẩn bị thật kỹ, nhưng hãy kiên nhẫn chờ đợi đúng thời cơ. Timing không phải may mắn, đó là kỹ năng. Thứ ba, sau khi phá vỡ sự lệ thuộc, đừng quên xây hệ thống, xây đội ngũ, xây di sản. Vì tự do mà không có nền móng thì sẽ sụp đổ rất nhanh. Một người đàn ông sống 47 năm, trị vì 6 năm, nhưng đã để lại một bài học đủ dùng cho cả ngàn năm. Ngô Quyền đã đạt được điều không tưởng vì ông có mục tiêu cực kỳ rõ ràng và lòng can đảm để thực thi đột phá ngay khi con nước xoay chiều. Vậy nhìn vào sự nghiệp, việc kinh doanh hay cuộc sống của bạn ngay lúc này, bạn đang lệ thuộc vào điều gì cần phải thay đổi ngay hôm nay? Và quan trọng hơn, bạn đã có chiến lược nào để xoay chuyển tình thế theo hướng có lợi cho mình chưa? Nếu bạn thấy video này có giá trị, hãy chia sẻ với một người bạn của mình vào ngay hôm nay. Biết đâu, đó chính là con nước đúng lúc mà họ đang cần. Hẹn gặp lại bạn ở một video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ nói về một vĩ nhân khác. Xin chào và hẹn gặp lại!